Hầu hết trong gia đình chúng ta đều có một cái tét nước ở trên mái nhà và chúng ta sẽ dùng máy bơm để bơm lên tét nước. Và trên tét nước sẽ có một cái phao điện để kích hoạt bơm. Tuy nhiên, cái phao điện này và với cách đấu thông thường sẽ rất nguy hiểm nếu như không may điện nó dò ra vỏ bồn, rất chi là nguy hiểm và đã có rất nhiều cái vụ chết người rồi. Vậy có cái giải pháp nào để đảm bảo an toàn khi mà điện nó dò ra nó cũng không giật chết người hay không? Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ cho bạn một sản phẩm. Và với cái sản phẩm này thì các bạn sẽ yên tâm được rằng nếu như mà không may cái điện nó dò ra vỏ bồn hay nó dò ra ngoài, các bạn sờ vào cũng sẽ không ảnh hưởng tới tính mạng của các bạn. Và trước khi mình cùng các bạn tìm hiểu về cái sản phẩm này thì mình sẽ phân tích lại cho các bạn về cái cách đấu thông thường tại sao nó lại nguy hiểm tới tính mạng. Đây thì các bạn thấy ở đây là một cái sơ đồ đấu của thông thường này các bạn nhé. Thì với cái sơ đồ đấu thông thường như thế này thì các bạn nhìn thấy là cái điện 220 đây nó sẽ thông qua cái phao điện ở phía trên bồn và nó sẽ kích hoạt máy bơm, đúng không ạ? Và có những bạn nói là đối với cái dây mà kéo lên cái phao điện ở phía trên đấy, chúng ta sẽ dùng cái dây gọi là dây trung tính hay là dây nguội lên thì yên tâm, không vấn đề gì. Cái này là hoàn toàn sai lầm các bạn nhé. Để mình phân tích cho các bạn này. Đây, nếu như mà dây trên là cái dây trung tính kéo lên phao, ok, thì như vậy là một cực ở phao là nó sẽ là dây trung tính. Nhưng các bạn để ý này, cái cực ở dưới này là cái dây pha ở dưới này là cái dây nóng đấy, nó sẽ đi thông qua cuộn dây, đúng không ạ? Cuộn dây máy bơm, xong rồi nó sẽ đi lên một cái cực còn lại của cái phao điện. Như vậy rõ ràng rằng các bạn có thể thấy rằng lúc nào cũng sẽ có một cái cực dây lửa hay là dây nóng thường trực ở trên cái phao điện này, rất chi là nguy hiểm nếu như không may nó dò ra. Còn nếu như mà các bạn đấu ở cái dây trên này là dây lửa đi thẳng lên thì tất nhiên là nó vẫn có một cái cực dây lửa thường trực ở đấy rồi. Các bạn thấy không? Nó rất nguy hiểm, kể cả nó không gây chết người nhưng mà không may mà chúng ta sờ vào nó giật, nó làm cho chúng ta giật mình và chúng ta ngã từ cái độ cao xuống dưới đất là cũng rất nguy hiểm tới tính mạng. Ở đây mình đã đấu mô phỏng theo cái sơ đồ thông thường lúc nãy rồi các bạn nhé. Thì ở đây mình sẽ dùng một cái đồng hồ này kẹp ở hai cực của cái phao điện như thế này. Bây giờ mình sẽ đo cho các bạn xem này. Đấy, đây là mình sẽ dùng một cái bút điện này thì các bạn nhìn thấy là cực này đang không có dây pha lên này, còn cái cực còn lại thế nào các bạn nhìn thấy chưa? Đấy, cái bút thử điện sáng nhá. Bây giờ mình đảo cái nguồn vào này, đảo nguồn vào này. Rồi, lúc nãy là mình đo cái cực này là điện áp nóng, dây nóng, đúng không? Nhưng mà bây giờ mình đảo lại thì cái dây này sẽ là dây nóng này, các bạn nhìn thấy chưa? Và các bạn nhìn thấy đồng hồ này đang là 220. Như vậy là ở hai cực của cái phao này luôn có cái điện áp 220 này. Ở đây mình sẽ dùng một cái quạt để mình mô phỏng cái máy bơm và mình cắm đây. Đây, nếu như mà nước cạn thì phao kích hoạt nha. Các bạn nhìn thấy chưa? Phao kích hoạt, quạt chạy bơm chạy này, ngắt này. Quạt chạy bơm chạy này, ngắt này. Đấy, thì các bạn nhìn thấy là hiện tại nó đang có cái điện áp 220 xoay chiều, rất nguy hiểm nên là mình không dám sờ vào đây và rất chi là nguy hiểm. Các bạn thấy đối với cách đấu thông thường, các bạn đấu dây nào lên phao thì nó cũng đều nguy hiểm cả các bạn nhé. Bây giờ mình cùng các bạn sẽ xem cái này nó có những cái gì. Thì tên của nó là Relay an toàn. Và cái sản phẩm này là do Việt Nam sản xuất, made in Việt Nam đây. Ở đây nó cũng có khá nhiều cái phiên bản gồm có A01, A03 rồi A06 này. Thì cái A06 này nó là cái phiên bản đầy đủ nhất nhá. Nó có cả cái tính năng là chống cháy này, rồi dùng cho cả cái phao dưới này. Thì thông thường chúng ta hay dùng cái phiên bản A01 và đây là cái phiên bản A01. Chúng ta sẽ cùng nhau xem nó có những cái gì. Đây, đóng gói cá đẹp luôn các bạn. Một cái tờ hướng dẫn sử dụng. Hình ảnh khá đẹp các bạn. In màu này. Cái này thì các bạn nhìn sơ đồ này là các bạn đấu được luôn nhá. Hướng dẫn rất chi tiết luôn. Và đây chính là cái hình ảnh của nó đây các bạn nhé. Ở trên này thì các bạn nhìn thấy nó sẽ có một cái nút. Cái nút này người ta ghi là bơm cưỡng bức hay là điều khiển bằng tay đấy các bạn ạ. Nhấn thì là bật này, nhấn lần nữa nó trồi lên thì là tắt này. Thì các bạn nhìn thấy ở đây là cái nguồn đầu vào này, thì các bạn sẽ đấu cái đầu vào ở đây và các bạn chú ý là đấu đúng cái cực của nó nhé. Cái dây trung tính thì đấu vào N, còn cái dây pha thì đấu vào L các bạn nhé. Còn hai cái số 1 số 2 này là sẽ đấu ra bơm. A1, A2 là sẽ đấu vào phao. Thì các bạn lưu ý với mình là đối với cái phao như thông thường như này, đây cái phao mà nó có hai cái quả như này thì trên cái phao này nó sẽ có hai cặp tiếp điểm các bạn nhé. Một cặp là cặp thường đóng và một cặp là cặp thường mở.
thì cái A1, A2 này là cặp tiếp điểm thường mở các bạn nhá. Trường hợp mà khi mà bơm nó cạn ấy, cái phao nó kéo xuống thì hai cái tiếp điểm này nó mới đóng lại. Đó thì các bạn lưu ý là các bạn đấu đúng vào cái ghi là A1, A2 này. Ở đây thì nó sẽ có hai cái đèn báo này. Đấy, cái đèn màu vàng là bật bơm và cái đèn màu đỏ là nguồn. Thì với cái thiết kế như thế này, các bạn có thể là bắn cái này vào tường bằng 4 cái lỗ này các bạn nhé. 4 cái lỗ này các bạn sẽ bắn ốp vào tường. Hoặc các bạn có thể là dùng thanh ray thông dụng, các bạn gài nó vào. Ở đây nó thiết kế là gài thanh ray được này. Đấy các bạn đây, nó có cái ngạnh để gài thanh ray này. Đây, mình đã đấu theo cái sơ đồ hướng dẫn này các bạn nhé. Trong đó dây nguồn vào. Đây thì gồm có hai pha, dây pha trung tính và dây pha là mình sẽ đấu vào đây. 1, 2 mình đấu ra bơm thì 1, 2 này mình sẽ đấu ra cái ổ cắm này các bạn nhé. Và ổ cắm này mình sẽ cắm cái quạt mô phỏng là cái bơm. A1, A2 là mình sẽ đấu lên cái phao này các bạn này. Đây chính là hai cái tiếp điểm phao A1, A2. Và ở đây mình sẽ dùng một đồng hồ vạn năng để mình kẹp vào hai cái đầu cực phao để chúng ta sẽ đo xem là điện áp ở hai đầu cực phao nó là cái điện áp gì các bạn nha, và xem là bao nhiêu vôn. Rồi bây giờ mình sẽ cấp nguồn. Bây giờ mình cấp nguồn này. Rồi đã cấp nguồn thì các bạn nhìn thấy khi mà cấp nguồn thì cái đèn báo nguồn nó sẽ sáng như này. Và chúng ta sẽ xem cái điện áp trên phao là bao nhiêu đây. Đây các bạn nhìn thấy chưa? Điện áp trên phao nó có 16V nhé, 16,4V. Điện áp DC một chiều. Thì theo như cái thông số, các bạn nhìn thấy thông số đây. Điện áp đầu vào là 220 là cái điện áp cấp đây. Và cái điện áp cấp ra lên phao nó là 12V, nhưng mà thực tế mình lại đo tới được 16V này này. Thì với 16V này thì cũng yên tâm là khi mà nó dò ra thì nó cũng không giật chết người. Và với cái thiết bị này nó sẽ dùng được cho các cái bơm mà công suất lên tới 2000W các bạn nha, 2000W. Và mình khuyên các bạn là để đảm bảo cái độ bền thì chúng ta nên dùng khoảng 1,5 kW trở xuống. Còn nếu các bạn muốn dùng lớn hơn thì chúng ta sẽ đấu qua khởi động từ là ok. Rồi bây giờ mình cùng các bạn sẽ test nha. Nếu như mà phao kích hoạt này là quả nặng kéo xuống này, bơm chạy, các bạn nhìn thấy quạt chạy chưa? Đây, tắt này. Đấy, bơm chạy này. Khi mà bơm chạy thì cái điện áp ở hai đầu cực phao nó sẽ về không các bạn nhé. Đây, tắt này thì điện áp ở hai đầu cực phao nó về là 16V. 16V DC một chiều. Bây giờ mình sẽ dùng tay mình sờ này. Các bạn nhìn thấy chưa? Sờ thoải mái hai cực nhá. Không sao nhá. Đây này. Sờ này. Không sao, không bao giờ bị giật nữa. Thì đấy chính là cái tính năng cực kỳ quý giá trên thiết bị này các bạn nhé. Nên là khi mà các bạn lắp thiết bị này rồi thì các bạn yên tâm một điều rằng nếu như mà có mưa nắng hay là chuột nó cắn, không may cái dây điện ở trên cái phao này nó dò ra vỏ bồn, chúng ta cũng không lo bị điện giật chết các bạn nhé. Rồi còn một cái tính năng nữa đó là cái tính năng chạy bằng tay. Có nghĩa là các bạn muốn bật cưỡng bức nó thì các bạn nhấn cái nút này. Đấy, lúc này thì nó sẽ không liên quan đến cái phao nữa. Phao nó không còn quan trọng nữa. Còn nếu mà chúng ta tắt thì chúng ta nhấn một lần nữa là nó tắt. Tuy nhiên có một cái điều rằng khi mà chúng ta nhấn cưỡng bức chúng ta bật như này mà chúng ta quên đi thì bơm nó vẫn cứ chạy. Đó, với cái modem A01 này mà bơm nó cứ chạy mà nó cạn nước thì nhiều khi nó cháy. Thì theo mình các cái phiên bản sau nhà sản xuất nếu như mà có thể nâng cấp lên được, đó là khi mà chúng ta bật cưỡng bức như này, bật này thì nó sẽ khống chế thời gian, tức là sau khoảng 30 phút chẳng hạn nó sẽ tự ngắt cho chúng ta. Chúng ta muốn bật tiếp thì chúng ta lại nhấn lại. Thì như thế nó sẽ tốt hơn, nó an toàn hơn. Mặc dù là với cái thiết bị này, cái model A06 nó có cái tính năng đó là tính năng chống cạn cho bơm, nhưng mà cái đấy thì chi phí nó hơi cao. Đây mình đã mở ra cho các bạn xem bên trong này. Thì cái mặt này nó chỉ có mỗi cái nút nhấn này thôi. Còn mạch bên trong đây khá đơn giản luôn, cũng không có cái gì nhiều cả. Và với cái thiết bị này thì nó hạ áp cho cái dơ len này hoạt động thông qua biến áp cách ly. Và đây là cái biến áp cách ly hoàn toàn giữa cuộn sơ cấp và cuộn tứ cấp. Từ biến áp này nó sẽ nắn qua một cái cầu diode này các bạn nhé, để thành cái điện áp DC một chiều như lúc nãy mình đo, thực tế nó là khoảng 16V đấy. Và nó sẽ được lọc qua cái con tụ lọc nguồn như thế này các bạn ạ. Đây, tụ lọc nguồn đây. Hai con điện trở này để nó hạ áp cho hai cái đèn led này thôi. Đây là các cái tụ lọc này, đây là cầu chì này. Các bạn nhìn thấy ở đây có một cái dơ le 12V khá to luôn. Các bạn nhìn thấy cái tiếp điểm của nó cũng khá to này. Và với cái tiếp điểm này thì mình tin rằng là cái mạch này có thể là tải cho cái công suất tới 2 kW, tức là 2000W được thoải mái các bạn nhé. Rồi bây giờ mình sẽ cắm và xem là cái công suất tiêu thụ điện của cái mạch này nó như nào các bạn nhé. Thì các bạn nhìn thấy là khi mà cắm vào đang ở cái chế độ chờ, dơ le chưa hoạt động thì gần như không ăn công suất luôn.
Bây giờ mình kích hoạt relay xem là nó ăn công suất khoảng bao nhiêu các bạn nhé. Thì các bạn nhìn thấy là công suất nó ăn khoảng 3 cho tới 4W, 3 tới 4W các bạn nhé. Tức là cái công suất nó ăn rất chi là nhỏ luôn. Thì với cái công suất nó ăn nhỏ như này thì cái mạch nó cực kỳ bền. Thiết bị nào mà ăn công suất nó dưới 5W thì nó cực kỳ bền luôn. Các bạn có thể là cắm cả ngày cả đêm nó cũng thoải mái luôn, không lo đâu nhé các bạn nhé. Nói chung là về độ hoàn thiện và cái tỷ lệ hỏng hóc với cái thiết bị mà công suất thấp như này thì gần như là rất ít. Đồng thời nhà sản xuất cũng đã cam kết bảo hành cho chúng ta 1 đổi 1 trong 1 năm. Nên là các bạn cứ yên tâm sử dụng cái sản phẩm này. Quan trọng nhất là nó bảo vệ tính mạng cho chúng ta. Nếu các bạn nào có nhu cầu mua thì các bạn có thể đặt mua theo cái link mình để ở trong cái phần mô tả video nha các bạn nhé. Ok, cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong các video sau.